Xin chào các bạn. Chắc hẳn chúng ta đã quá quen thuộc với những chiếc tủ đựng hồ sơ như thế này. Vì lưu trữ cũng như quản lý hồ sơ luôn là một khâu quan trọng đối với mỗi công ty, doanh nghiệp. Quy mô tổ chức càng lớn đồng nghĩa với khối lượng hồ sơ càng nhiều, đặc biệt là sau nhiều năm tích lũy. Điều này đã gây không ít khó khăn trong việc quản lý cũng như tìm kiếm, trích xuất dữ liệu phục vụ cho công tác kiểm tra, báo cáo. Quản lý hồ sơ hiệu chuẩn cũng vậy. Rất nhiều các thiết bị được hiệu chuẩn kiểm định hàng năm. Các giấy tờ này cần được lưu trữ trong ít nhất 3 năm, thậm chí lên đến 7 năm đối với những hồ sơ quan trọng. Chính vì vậy, việc tìm kiếm một giải pháp lưu trữ, quản lý hồ sơ hiệu chuẩn hiệu quả là điều vô cùng cần thiết. Một giải pháp tối ưu đã ra đời từ phòng thí nghiệm hiệu chuẩn Tabmaster, đó chính là hệ thống lưu trữ online. Bộ tiêu chuẩn ISO IEC 17025/2017 cũng đã cho phép sử dụng hồ sơ điện tử để thay thế cho hồ sơ giấy, giúp giải quyết được nhiều vấn đề bất cập. Với hệ thống lưu trữ online tại Tabmaster, khách hàng sẽ dễ dàng trong việc tìm kiếm cũng như truy xuất dữ liệu trong chưa đến 10 giây, đồng thời lưu trữ hồ sơ hiệu chuẩn lên đến 7 năm. Tôi là Hoàng Phúc, hôm nay sẽ cùng chia sẻ với các bạn về hệ thống lưu trữ online tại Tabmaster. Tại trình duyệt web, các bạn truy cập vào đường link tabmastertest.com. Kế đến, các bạn truy cập vào mục Portal. Đây là giao diện hệ thống lưu trữ online. Để đăng nhập, bạn chọn vào Login ở góc phải màn hình. Lưu ý tại mục Country, bạn chọn mã VN, sau đó tiến hành đăng nhập theo thông tin bạn đã được cung cấp. Đây là giao diện chính của hệ thống. Phía trái màn hình là thanh công cụ bao gồm các chức năng Asset Manager, quản lý chung, Activity Report, báo cáo hoạt động, Deal Report, danh sách các thiết bị hết hạn trong một khoảng thời gian, Certificate, chứng nhận, báo cáo, Pickup Request, gửi yêu cầu, Ticket, gửi yêu cầu nhanh, và sau cùng là Web User, tài khoản. Tại mục Asset Manager, khách hàng có thể xây dựng được bộ dữ liệu thiết bị tổng quát. Với công cụ này, bạn sẽ tìm kiếm, trích xuất tất cả các thông tin về danh mục thiết bị. Để xem đầy đủ thông tin, bạn có thể click vào đây để thu nhỏ thành menu. Đây là giao diện của công cụ Asset Manager. Tại đây chúng ta có thể biết được các thông tin: Asset Number, mã số quản lý thiết bị, Serial Number, số series, Manufacturer, nhà sản xuất, Model Number, dòng máy, Description, thông tin về tên thiết bị. Ở đây chúng ta có một thiết bị được đặt mã là ME0171 với số series là 80656, thiết bị đến từ thương hiệu Mitutoyo và dòng sản phẩm thuộc 177204. Thiết bị có tên là Setting Ring. Cột tiếp theo Report Number, số chứng nhận. Số chứng nhận này sẽ thay đổi theo từng lần hiệu chuẩn của thiết bị. Để xem thông tin chi tiết về báo cáo này, các bạn có thể click vào mục View. Ở đây tôi đang có một mẫu chứng nhận từ thiết bị Setting Ring thuộc thương hiệu Mitutoyo. Quay trở lại với công cụ Asset Manager, chúng ta có cột Count Date, ngày hiệu chuẩn, Count Interval, chu kỳ hiệu chuẩn, On-site, thiết bị được hiệu chuẩn tại nhà máy. Tại đây chúng ta sẽ có hai trạng thái là Yes hoặc No. Ở trạng thái No, thiết bị được hiệu chuẩn tại phòng lab. Ở trạng thái Yes, thiết bị được hiệu chuẩn tại nhà máy. Ở cột Intolerant, thiết bị có nằm trong sai số cho phép hay không, chúng ta cũng có hai trạng thái là Yes hoặc No. Due Date, ngày hết hạn. Và sau cùng là cột History, lịch sử hiệu chuẩn. Tại mục History này, bạn có thể truy xuất dữ liệu của thiết bị vào những lần hiệu chuẩn trước đó với thời gian lưu trữ lên đến 7 năm. Tôi lấy ví dụ như ở mã thiết bị này. Ở đây hệ thống đang trả về cho chúng ta lịch sử hiệu chuẩn của thiết bị với mã ME0171 với lịch sử hiệu chuẩn từ năm 2018 đến thời điểm hiện tại là năm 2020. Mục Activity Report này thì về cơ bản khá giống với mục Asset Manager. Tuy nhiên thì đối với Activity Report, hệ thống sẽ cho phép chúng ta tìm kiếm danh sách các thiết bị nằm trong một khoảng thời gian cố định. Điều này giúp tiết kiệm thời gian khá nhiều trong việc tìm kiếm. Ở đây tôi sẽ chọn một khoảng thời gian. Tôi chọn khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 6 năm 2020 cho đến thời điểm hiện tại là ngày 10 tháng 7 năm 2020.
Hệ thống đang trả về cho tôi danh sách các thiết bị. Và ở đây các bạn có thể chọn số thiết bị hiển thị trên một trang để tiện cho việc theo dõi. Ở đây chúng ta có 4 lựa chọn: 10, 25, 50 hoặc là 100. Ở đây tôi sẽ chọn hiển thị 25 thiết bị trên cùng một trang. Đây, các bạn có thể thấy. Đồng thời hệ thống có hỗ trợ cho chúng ta xuất báo cáo dưới 3 định dạng: file PDF, file XLSX hoặc file CSV. Tiếp đến ở mục View Report. Công cụ View Report này sẽ cho phép chúng ta tìm kiếm danh sách các thiết bị đã hết hạn hoặc sắp hết hạn tại một thời điểm xác định. Ở đây tôi sẽ chọn một khoảng thời gian để làm ví dụ. Tôi chọn khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 6 năm 2020 cho đến thời điểm ngày 30 tháng 10 năm 2020. Ở đây hệ thống đang trả về cho tôi danh sách các thiết bị đã hết hạn, đồng thời cùng với đó là các thiết bị sắp hết hạn. Và để xem chi tiết thông tin về báo cáo cũng như chứng nhận của thiết bị, các bạn click vào mục View tại cột Report Number. Hoặc để xem về lịch sử hiệu chuẩn của thiết bị, các bạn có thể click vào dấu mũi tên ở cột History. Đồng thời hệ thống có hỗ trợ xuất báo cáo. Công cụ Certificate cho phép bạn tìm kiếm tất cả các chứng nhận, các báo cáo liên quan đến một hoặc nhiều thiết bị trong thời gian cần kiểm tra. Ở đây tôi sẽ lấy ví dụ về một khoảng thời gian. Tôi chọn thời điểm bắt đầu vào ngày 1 tháng 6 năm 2020 và thời điểm kết thúc là ở hiện tại ngày 10 tháng 7 năm 2020. Hệ thống cho phép tùy chọn ở 3 trạng thái: trạng thái Incomplete, thiết bị đang trong quá trình hiệu chuẩn; Complete, thiết bị đã được hiệu chuẩn; và sau cùng là On, cả hai trạng thái trên. Tôi sẽ chọn On để hệ thống trả về toàn bộ kết quả. Lúc này hệ thống đã trả về kết quả các chứng nhận, các báo cáo của thiết bị. Đồng thời hệ thống còn cho phép bạn tải về một hoặc nhiều chứng nhận bằng cách click vào ô tương ứng hoặc chọn ô đầu tiên để chọn tất cả. Các bạn quan sát thao tác màn hình. Để chọn một hoặc một vài thiết bị, các bạn click. Hoặc để chọn tất cả, các bạn click vào ô vuông đầu tiên. Chuyển sang công cụ Pickup Request. Công cụ này cho phép bạn gửi đến chúng tôi danh sách các thiết bị cần phải đưa đi hiệu chuẩn. Đầu tiên, bạn chọn thời gian mong muốn chúng tôi đến nhận thiết bị. Ví dụ, bạn chọn ngày 15 tháng 7 năm 2020. Tiếp đến, bạn click vào mục Choose File để chọn file thiết bị. Bạn chọn file danh sách thiết bị cần được hiệu chuẩn, sau đó nhấn Open. Tiếp đến, bạn nhập thông tin cần lưu ý cho chúng tôi. Ví dụ, ở đây tôi đang nhập vào vòng dòng lưu ý: nhận thiết bị tại lễ Tân trước 10 giờ sáng, văn phòng Hồ Chí Minh. Sau khi kiểm tra thông tin, bạn nhấn Send để gửi. Bộ phận chăm sóc khách hàng của chúng tôi sẽ sớm tiếp nhận và phản hồi trong không quá một ngày làm việc. Hệ thống hiện bản thông báo xác nhận đã gửi thành công. Ticket cho phép bạn tạo một yêu cầu xử lý khẩn cấp đối với phòng thí nghiệm của chúng tôi. Các yêu cầu đó có thể là một phát hiện sai lệch trong báo cáo thử nghiệm, một yêu cầu bổ sung mới hoặc một hành động khắc phục khẩn cấp. Đầu tiên, tại mục Category, bạn tiến hành chọn nội dung cần gửi. Hệ thống cung cấp cho bạn các lựa chọn như sau. Lựa chọn 1, Certificate Change, yêu cầu thay đổi nội dung chứng nhận. Lựa chọn 2, Pickup Request, yêu cầu về giao nhận thiết bị. Lựa chọn 3, Publish Certificate, yêu cầu về thời gian cấp chứng nhận. Lựa chọn 4, Order khác, bạn tiến hành nhập thông tin yêu cầu khác trong bảng bên dưới. Ví dụ ở đây tôi chọn yêu cầu liên quan đến giao nhận thiết bị. Ví dụ tôi có dòng lưu ý nhận thiết bị trước ngày 17 tháng 7. Sau khi điền đầy đủ thông tin, bạn tiến hành nhấn Send để gửi yêu cầu. Bộ phận quản lý chất lượng sẽ tiến hành xử lý cho đến khi yêu cầu được hoàn thành. Trong suốt thời gian chờ xử lý, hệ thống sẽ liên tục nhắc nhở, giúp cho người phụ trách xử lý vấn đề nhanh chóng hoàn thành, đồng thời gửi lại kết quả cho khách hàng. Hệ thống báo yêu cầu thành công. Chức năng cuối cùng, Web User.
Web user cho biết những tài khoản nào được cấp quyền để truy cập vào hệ thống lưu trữ online. Vậy là chúng ta đã cùng tìm hiểu qua về hệ thống lưu trữ online tại Tabmaster. Không ngừng nỗ lực cải tiến hệ thống quản lý, kiểm soát nhằm đảm bảo những tiêu chuẩn khắt khe của hệ thống quản lý chất lượng ISO IEC 17025:2017. Tabmaster luôn đặt khách hàng làm yếu tố cốt lõi cho mọi hoạt động, đảm bảo đáp ứng tốt nhất nhu cầu đa dạng của khách hàng. Hệ thống lưu trữ online tại Tabmaster cũng từ đó mà ra đời. Hy vọng hệ thống lưu trữ online tại Tabmaster sẽ là giải pháp tối ưu cho khách hàng trong việc lưu trữ cũng như quản lý hồ sơ hiệu chuẩn, giúp thuận tiện trong việc theo dõi hạn hiệu chuẩn của các thiết bị, nâng cao năng lực quản lý, đồng thời giúp truy xuất dữ liệu hồ sơ diễn ra nhanh chóng và dễ dàng hơn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video kỳ tới. Đừng quên nhấn like and subscribe channel của Tabmaster để xem thêm nhiều video bổ ích khác.